không có tuyển sinh, không có khái niệm học thêm, xưng hô bằng tên với giáo viên. Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại video của mình. Và trong video này hôm nay thì mình sẽ chia sẻ về khoảng thời gian đi học cấp 3 của mình và sẽ đưa ra 5 điểm khác nhau giữa việc du học cấp 3 ở Mỹ và học cấp 3 ở Việt Nam. Đầu tiên để nói về mình đi du học Mỹ từ năm mình 14 tuổi, tức là học lớp 9. Thì khi đó thì mình qua đây thì mình ở chung với lại gia đình của mình ở bên Colorado, nên cũng không đến mức phải tự lập quá nhiều như bây giờ. Khi đó thì mình còn chưa học hết cấp 2 ở Việt Nam nữa. Mình vừa học xong lớp 8 thì mình đã qua Mỹ và bắt đầu học từ lớp 9 ở đây. Và với 4 năm trải nghiệm cấp 3 đó ở Mỹ thì mình nhận ra có 5 điểm khác nhau giữa việc học cấp 3 ở Mỹ và việc học cấp 3 ở Việt Nam. Và trước khi đi vào so sánh thì mình sẽ có 2 điều muốn nói. Những điều mình sắp nói đến đây đó là dựa trên quan điểm cá nhân và những trải nghiệm thực tế của mình. Tuy là mình chưa được học cấp 3 ở Việt Nam, nhưng theo mình hình dung và mình cũng đã tham khảo một số bạn bè của mình cũng như những người đã từng học cấp 3 ở Việt Nam, thì họ cũng cho rằng là việc học cấp 3 và học cấp 2 thì nó cũng khá là tương tự với nhau. Đương nhiên là học cấp 3 nó sẽ khó hơn cùng với việc là ôn thi đại học nếu như các bạn có ý định vào đại học. Mình cũng có thể dựa trên một số trải nghiệm cấp 2 của mình để mà nói lên quan điểm. Và điều đầu tiên, cấp 3 ở Mỹ bắt đầu từ năm lớp 9 đến năm lớp 12. Tổng cộng là 4 năm. Cấp 3 ở Việt Nam thì là từ lớp 10 cho đến lớp 12. Nhưng điểm khác nhau này thì chả có gì quan trọng cả. Còn một điều quan trọng nữa là ở Mỹ sẽ không có một việc tuyển sinh nào vào cấp 3 cả. Và điểm khác biệt đáng nói thứ hai đó chính là việc học thêm. Ở những lớp học thêm thì học sinh sẽ được học trước những kiến thức, và khi vào lớp các bạn học sinh dường như không cần phải nghe giảng nữa mà cũng đã hiểu bài rồi. Lý do mà dẫn tới việc học thêm một cách quá tải như vậy thì cũng dễ hiểu thôi, bởi vì nếu như ở môi trường Việt Nam bạn không học thêm thì đồng nghĩa với việc là bạn đang đi lùi so với những bạn học sinh khác. Và đứng ở quan điểm của phụ huynh thì nếu con mình không đi học thêm thì con mình sẽ thua thiệt con người ta. Cho nên một số phụ huynh thì sẽ có xu hướng là bắt ép con mình đi học thêm. Và cấp 3 ở Mỹ thì dường như là không có khái niệm học thêm, và thay vào đó ngoài việc học ở trên trường, học sinh ở đây thường sẽ tham gia các hoạt động ngoại khóa, tham gia các đội thể thao để rèn luyện thể chất, hoặc là đi làm thêm để tăng tính tự lập. Và điểm khác biệt thứ ba đó chính là các môn học và thời khóa biểu. Ở Việt Nam thì trong vòng 1 năm và năm nào cũng như năm nào các bạn phải học hết tất cả các môn giống như là toán, văn, anh, sinh, sử, địa, tất cả xuyên suốt cả 3 năm học. Nhưng ở Mỹ thì khác, các bạn sẽ được học theo tín chỉ, tức là trong một học kỳ, một học sinh sẽ có trung bình là 7 môn, đó sẽ có 5 môn chính và 2 môn phụ. Thường thì sẽ có một vài môn giống như là Anh văn, toán, khoa học, và hồi đó là mình học trường Christian cho nên là mình bắt buộc phải lấy môn Bible. Môn còn lại thường thì sẽ là khoa học, 2 môn phụ còn lại thường là những môn giống như là vẽ, nhạc, hoặc là thể dục, một môn thể thao nào đó, hoặc bạn có thể làm TA, nghĩa là Teacher Assistant. Điều thứ tư mình muốn nói đến ở đây đó chính là phương pháp dạy học và áp lực điểm số. Về cách giảng dạy ở Việt Nam, theo mình thấy thì có xu hướng về học lý thuyết quá nhiều và quên mất đi phần thực hành. Các bạn học sinh ở Việt Nam thường sẽ bị bắt học thuộc lòng hết tất cả các công thức và hết tất cả các kiến thức, nhưng các bạn không biết những kiến thức đó sẽ được áp dụng như thế nào. Cách giảng dạy ở Mỹ thì sẽ hơi hướng về thực hành nhiều hơn. Đương nhiên là sẽ có một số những cái kiến thức hoặc là công thức mà các bạn bắt buộc phải học thuộc, nhưng thường sau đó học sinh sẽ được thực hành và áp dụng những gì mình đã học qua các bài thực hành. Theo mình thấy thì đối với việc thực hành này thì nó không những là làm cho những kiến thức mà mình học được trở nên thuyết phục hơn, mà nó còn làm cho việc học hành trở nên đỡ căng thẳng hơn. Bởi vì theo mình thấy thì các bạn học sinh thường sẽ rất là hào hứng đối với những tiết thực hành. Tiếp theo mình sẽ nói về vấn đề là áp lực từ điểm số. Ở Việt Nam thì số lượng bài tập về nhà và các bài thi quá nhiều sẽ tạo áp lực cho các bạn học sinh, cộng với việc là các bạn ấy phải đi học thêm, các bạn ấy đã dành toàn bộ những thời gian ngoài việc học ở trường ra thì các bạn ấy phải đi học thêm, thì các bạn ấy kiểu không tài nào mà có thể hoàn thành những bài tập về nhà hoặc là học bài cho các bài kiểm tra ở trên trường một cách chỉnh chu nhất có thể. Và điều này sẽ dẫn đến các bạn học sinh sẽ có những chiêu trò học đối phó, ví dụ như là chép đáp án, chép sách giải hoặc là pha bài trong lúc kiểm tra. Mà điều này cũng khá là dễ hiểu thôi, tại vì các bạn ấy học đâu có nổi đâu. Còn nói về chuyện thi cử thì ở Việt Nam theo mình thấy đúng nghĩa là học tài thi phận, và thường thì điểm số của các bạn học sinh sẽ được quyết định bởi những bài kiểm tra như là bài kiểm tra 15 phút, kiểm tra 1 tiết, kiểm tra
giữa kỳ, kiểm tra cuối kỳ. Bạn học là một chuyện và chuyện bạn thi có được điểm cao hay không là lại là một chuyện khác. Còn ở Mỹ theo mình thấy thì các bạn học sinh thường sẽ không có áp lực đến từ điểm số. Đầu tiên thì mình sẽ nói về cách tính điểm của các giáo viên ở Mỹ. Thường điểm của một môn học sẽ được chia ra làm nhiều phần, và mình sẽ lấy một ví dụ điển hình. 10% sẽ đến từ việc các bạn đi học đầy đủ và đúng giờ. 10% sẽ đến từ việc là hoạt động tích cực ở trong lớp, ví dụ như là giơ tay phát biểu hoặc là làm việc nhóm. 30% sẽ đến từ bài tập về nhà. 20% sẽ đến từ các bài kiểm tra. 10% sẽ đến từ điểm thực hành, và 20% cuối cùng là đến từ bài kiểm tra cuối kỳ. Lúc trước đi học không biết là có bạn nào như mình không, là cứ gần đến cuối kỳ rồi á, thì mình thường lấy máy tính tính hết điểm của mình từ đầu kỳ học tới bây giờ để xem coi là trong bài kiểm tra cuối kỳ này thì mình phải đạt được ít nhất là bao nhiêu điểm để được điểm A. À quên nữa, ở Mỹ thì người ta xài theo thang điểm là điểm chữ chứ không phải là điểm số như Việt Nam mình là A cộng, A, B, C, D, F. Khác với ở Việt Nam là mình xài theo thang điểm 10 và từ đó sẽ tính ra điểm GPA là điểm trung bình các môn học theo thang điểm 4 chấm. Còn như ở Việt Nam thì là cộng hết tất cả các điểm lại trung bình ra thì sẽ tính theo thang điểm 10. Và điều khác biệt cuối cùng mà mình muốn nói đến đó chính là mối quan hệ giữa học sinh và giáo viên. Như là ở Việt Nam thì thường các bạn học sinh đều phải thể hiện sự tôn trọng đối với giáo viên của mình, và đôi lúc như là mình cũng thấy là giáo viên là cái người mà quyết định số phận của học sinh. Mình còn nhớ là lúc trước khi mà mình đi học ở Việt Nam thì mỗi lần mà ba mẹ mình đi gặp thầy cô thì thường hay nói một câu là các thầy cô muốn làm gì nói thì làm đi. Lúc đó mình như kiểu là không biết nói gì thêm nữa. Nhưng ở Mỹ thì lại khác, thường giáo viên sẽ tỏ vẻ rất là thân thiện đối với học sinh của mình. Nhưng mà đối với trường mình lúc trước mà mình đi học thì mình vẫn phải gọi thầy cô bằng Mr. hoặc là Mrs. với lại họ của thầy cô đó. Nhưng mà mình có biết được là ở một số trường khác hoặc là những trường công lập khác ở Mỹ thì học sinh thường là xưng hô bằng tên đối với giáo viên của mình luôn, và có thể nói chuyện với nhau như là hai người bạn. Điều này thì giáo viên sẽ tạo cho học sinh của mình một cái sự gần gũi hơn. Nhưng mà ở Việt Nam hay là lúc trước mình đi học thì mình thấy mấy giáo viên Việt Nam thì cũng khá là dễ thương và cũng nói chuyện với học sinh một cách rất là tự nhiên và rất là thân thiện. Và trước khi kết thúc video thì mình cũng có một số điều muốn nói, đó là việc học cấp 3 ở đâu thì cũng không quan trọng, bởi vì cấp 3 thì cũng chỉ là một bước chuẩn bị để các bạn đi học đại học. Nếu các bạn có kế hoạch học đại học và nếu như bạn thực sự giỏi thì ở bất cứ nơi đâu bạn cũng sẽ là một học sinh giỏi mà thôi, không nhất thiết phải đi du học. Và theo quan điểm của mình thì học ở đâu thì các bạn sẽ phải quen theo cái cách học của nơi đó, đó là chuyện hết sức bình thường. Cho nên không thể nói là cách học ở đâu là tốt hơn và cách học ở đâu là không tốt bằng. Nhưng nếu các bạn có cơ hội du học trước đại học để các bạn có thể trải nghiệm việc học cấp 3 ở một nước khác ngoài Việt Nam. Và video chia sẻ của mình tới đây đã hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và nhớ bấm subscribe cho mình.